Chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn bí kíp để làm gà hấp muối nha. Mình không có luộc gà bình thường hay là hấp bình thường nữa, mà mình sẽ làm gà hấp muối nha. Món này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách gà nó vừa mềm nè, nó vừa đẫm gia vị nè, ăn bao dính luôn nha. Bây giờ thì cùng mình vào bếp thôi. Nguyên liệu chính của mình ngày hôm nay gồm có rau răm, tiếp đến là sả. Mình chuẩn bị ở đây là tầm 4 nhánh sả ha, ớt sừng, lá chanh. Chanh thì mình chuẩn bị là khoảng nửa quả chanh thôi ha, bởi vì là đây là quả chanh lớn cho nên mình chuẩn bị nửa quả thôi ha. Chanh nhỏ thì các bạn chuẩn bị ít hơn cho mình ha. Hành tím nè, hành tây, gừng cũng như là nghệ nha. Và không thể thiếu của mình đó chính là gà. Gà ở đây mình chuẩn bị là khoảng nửa con gà ha. Đây, khoảng nửa con gà. Muối hột là mình chuẩn bị ở đây là tầm 600g muối hột, tương đương là gần 1 tô đầy nha. Và cuối cùng đó chính là muối hột ha, để giúp cho cái phần hấp gà của mình nó ngon hơn nha. Bây giờ thì cùng mình vào sơ chế nguyên liệu thôi nào. Tiếp đến là mình sẽ cắt hành tây ha. Hành tây thì mình sẽ cắt từng khoanh tròn nha. Sẽ cắt từng khoanh tròn như vậy ha các bạn ha. Sau khi mà cắt hành tây xong thì mình sẽ cắt tới gừng ha. Sau đó mình sẽ đập dập đây nha. Phần nghệ mình cũng sẽ cắt ra. Tiếp đến là phần hành tím nè. Hành tím mình cũng sẽ cắt nhỏ ha, cắt từng khoanh tròn nhỏ nha. Đây phần sả. Phần sả thì các bạn đập dập hết cho mình ha, và mình sẽ cắt khúc nha. Và mình sẽ cắt khúc, mình sẽ cắt làm 3 khúc như vậy. Phần lá chanh thì các bạn sẽ cắt dạng sợi mỏng cho mình nha, nhỏ thôi. Về phần ớt thì mình sẽ cắt lát nha. Mình ở đây sử dụng là ớt sừng cho nên là nó sẽ đỡ cay hơn ha. Bạn nào thích ăn cay thì có thể sử dụng những loại ớt khác ha. Tiếp đến thì mình sẽ làm cái phần sốt để mình bôi lên cái lớp gà của mình á, để cho nó thấm màu cho nó đẹp hơn và thấm gia vị ha. Thì mình sẽ cho vào đây là 2 muỗng canh đường nha. 1 muỗng canh muối hột ha, 1 muỗng canh hạt nêm, 1 ít tiêu. Hành tím mà mình đã cắt nè. Các bạn cho mình vào đây là nghệ ha, nghệ hồi nãy mình cắt á. Và bây giờ mình sẽ đâm cái phần này ra. Tiếp đến thì mình sẽ rửa gà ha. Mình sẽ chà lên đây là một lớp muối hột trước nha, để khử được cái mùi tanh của gà ha. Mình cũng sẽ lấy cái gừng đập dập á, để mình chà sát lên cái gà luôn, để giúp cái gà của mình nó thơm ha, nó không còn cái mùi tanh nữa. Sau khi mà chà sát thì mình sẽ rửa lại bằng nước sạch nha. Hồi nãy là mình chia cái phần gừng ra thành 2 phần ha. Bây giờ là sau khi mình rửa qua một lớp nước sạch rồi, bây giờ mình sẽ chà lên một lớp gừng nữa nha. Và mình sẽ rửa lại bằng nước sạch một lần nữa. Sau khi mà mình đâm cái phần sốt của mình á, để mình bôi lên cái phần gà, nó nhuyễn như vậy ha. Đó. Thì mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh dầu ăn. Sau khi mà mình trộn đều lên rồi thì mình sẽ bôi lên cái phần gà của mình nha. Đây, cái gà mà mình rửa sạch nè, mình sẽ bôi lên ha. Mình sẽ thoa đều một lớp trước như vậy ha. Và mình sẽ để cho nó thấm đều trước nha. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu là luộc phần gà ha. Mình sẽ lót ở dưới nồi là một lớp giấy bạc trước nha, để nó vừa giữ nhiệt nè, mà nó vừa có thể không bị dính nồi nữa ha. Và mình sẽ cho 600g muối hột vào nha. Cái muối hột này nó sẽ giúp giúp cho cái gà của mình nó hấp nó ngon nha. Và mình sẽ lót lên ở trên này là một lớp hành tây nè. Và để giảm độ mặn thì mình sẽ cho rau răm vào. Sau đó thì mình sẽ cho cái phần gà mà hồi nãy mình bôi cái sốt vào ha. Đó, mình sẽ cho phần gà là lên trên cùng nha. Cái phần sốt hồi nãy á, mình cũng sẽ đổ vào luôn nha, cho nó áo đều một lớp
sốt trước. Cái phần sả chứ, cái phần sả thì lúc này các bạn cho vào cho mình nha, để nó cho vào đều xung quanh để giúp cho cái gà của mình nó thơm nè, nó thơm mùi sả ha. Và cái phần lá chanh mình sẽ vò nha, mình sẽ vò và mình sẽ rải đều để giúp cho cái phần gà của mình nó thơm cái mùi lá chanh ha. Và cuối cùng cái phần đầu sả nè mình cũng sẽ cho lên phần gà của mình luôn ha. Và khi nãy á, mình có chừa lại một ít cái phần sốt thì mình cũng sẽ trét đều lên luôn nha. Mình sẽ cho vào cái phần gà của mình luôn ha. Và trước khi mà mình đậy cái nắp trong cái nồi gà của mình á, thì mình sẽ phủ lên đây là một lớp giấy bạc nha, để cái phần gà, cái hơi gà, cái hơi khi mà mình hấp á, nó lên nó sẽ không có bị động ở trên nắp, và nó sẽ giữ cái gà của mình nó sẽ không có bị nhũng ra ha. Và sau đó mình mới đậy nắp ha. Như vậy thì bây giờ mình sẽ chờ là khoảng là 30 phút nha. Tí nữa là 20 phút mình sẽ kiểm tra cái nồi một lần nha các bạn. Trong khi mà mình chờ gà mình hấp thì bây giờ mình sẽ đi làm cái phần nước chấm ha. Mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh ớt bột nè, 1/3 muỗng canh đường nha, một ít tiêu. Mình sẽ cho vào đây là một ít lá chanh này, một ít ớt nữa. Và cuối cùng không thể thiếu đó là chanh nha. Sau đó mình sẽ khuấy đều lên. Sau khi mà hấp khoảng 20 phút thì mình sẽ lấy ra ha. Cái phần gà của mình nó màu lên rất là đẹp ha. Nhưng mà mình sẽ cho vào đây thêm là 2 muỗng nước mắm nha. Và bây giờ thì mình sẽ hấp trong vòng khoảng là 10 đến 15 phút nữa ha. Sau khi đã chờ thêm 10 phút nữa thì bây giờ mình sẽ kiểm tra cái phần gà của mình nó chín chưa ha. Thì mình sẽ dùng đũa để mình ghim từ cái lớp da của mặt gà này, mình ghim thử vô trong nha. Đó, mình ghim vô. Và thấy không có còn chảy cái nước đỏ nữa. Đó là gà mình đã chín rồi nha các bạn. Vậy là món gà hấp muối của mình đã hoàn thành rồi. Bây giờ thì mời mọi người cùng thưởng thức với mình luôn nha. Các bạn có thể thấy là cái lớp da của gà này màu lên rất là đẹp hơn, vàng đẹp luôn. Và mình sẽ thử một miếng trước nha. Chén nước chấm hồi nãy mình làm á, bây giờ mình sẽ chấm vào cái chén nước chấm này ha. Miếng gà của mình rất là mọng nước nha. Mình hấp nó vừa tới luôn. Và nó sẽ không có bị khô nè. Nó đậm đà cái phần mà nước sốt mà mình ngâm, cái mình quết lên cái miếng gà á. Và hồi nãy lúc mà mình hấp á, là mình có chan thêm là 2 thìa canh nước mắm, giúp cho cái phần gà của mình nó đậm đà hơn. Và khi mà mình chấm với cái nước sốt á, cái phần nước chấm của mình á, nó sẽ giúp dậy cái mùi gà hơn ha. Và có cái mùi lá chanh á mọi người, nó thơm hơn nè. Và cái phần nước chấm của mình nó có muối nè, cũng giống như là chanh đường nó hòa quyện với nhau hơn, khi mà chấm lên nó rất là ngon luôn ha. Và có cái phần ớt đó, nó càng dậy mùi và nó giúp cho cái miếng gà của mình nó the cay hơn ha. Vậy là clip mình đến đây cũng đã kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video. Nếu các bạn làm thành công với cái món gà này thì nhớ bình luận cho mình biết nha. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo.